Chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn cách sử dụng màn hình máy xúc thủy lực PC208 của Komatsu. Thông thường, máy xúc thủy lực của Komatsu có hai chế độ dành cho người thợ vận hành và dành cho người thợ sửa chữa. Đầu tiên, tôi xin hướng dẫn các bạn cách vào màn hình dành cho người thợ vận hành. Khi các bạn bật điều khóa điện lên ở vị trí on thì màn hình sáng lên có chữ Komatsu hiện lên trên màn hình như trên hình. Đợi 3 đến 5 giây sau, màn hình sẽ chuyển sang có vài biểu tượng màu đỏ, sau đó chúng tắt đi. Như vậy, toàn bộ màn hình của chúng ta đã đạt ở trạng thái tốt nhất, báo hiệu cho chúng ta xe có thể làm việc được. Trong trường hợp biểu tượng màu đỏ đó xuất hiện không mất đi, các bạn phải đi kiểm tra lại nội dung của từng biểu tượng màu đỏ và khắc phục nó trước khi các bạn vận hành. Trên màn hình lúc này, ở góc trái của các bạn, đó là biểu tượng tin nhắn. Các loại màn hình máy xúc thủy lực hoặc màn hình màu của Komatsu thế hệ từ -8 trở lên đều có các hệ thống giao tiếp bằng tin nhắn cho người thợ vận hành. Chúng ta có thể sử dụng F6 để chúng ta mở nội dung tin nhắn này ra để chúng ta đọc. Tiếp theo, biểu tượng thứ hai là biểu tượng về điều hòa. Khi biểu tượng này sáng lên, tức là điều hòa ta đang bật. Tiếp theo, biểu tượng bên tay phải các bạn đó là cột báo nhiệt độ nước làm mát của động cơ. Thông thường, nhiệt độ nước làm mát của động cơ có 3 màu: trắng, xanh và đỏ. Khi máy hoạt động ở bình thường thì kim chỉ màu xanh. Trong trường hợp kim chỉ màu đỏ, nhiệt độ lúc này khoảng từ 102 đến 105 độ C. Khi đó, máy có chức năng tự làm mát bằng cách máy sẽ tự động chạy ở chế độ ga không tải. Đến khi kim chỉ ở vùng màu xanh thì máy báo hiệu cho người thợ vận hành biết đã sẵn sàng tiếp tục làm việc. Khi mới khởi động, kim sẽ chỉ ở vùng màu trắng, nhiệt độ từ khoảng 20 đến 30 độ C. Màn hình thứ hai đó là màn hình về báo nhiệt độ dầu thủy lực, cũng được chia ra làm 3 vùng: màu trắng, màu xanh và màu đỏ. Thông thường khi mới khởi động, kim vàng sẽ chỉ vùng màu trắng, khi đó các bạn phải khởi động hệ thống thủy lực làm sao cho kim vàng chỉ ở vùng màu xanh. Khi khoảng độ từ 3 đến 5 phút, khi kim vàng chỉ ra màu đỏ thì nhiệt độ của dầu thủy lực lúc này cũng từ 102 đến 105 độ. Các bạn phải làm mát dầu thủy lực bằng cách đỗ xe vào một vị trí và khi đó các bạn để cho máy chạy từ 5 đến 3 phút. Bao giờ cái kim màu vàng này chỉ ở dải màu xanh thì chúng ta lại tiếp tục thực hiện công việc. Đồng hồ thứ ba là đồng hồ về chỉ báo mức dầu nhiên liệu. Khi các bạn làm việc, kim màu vàng chỉ ở màu xanh là tốt nhất. Trong trường hợp kim màu vàng chỉ đến cuối màu xanh đầu màu đỏ thì trong bình lúc này khoảng 60 lít. Khi chỉ qua rồi thì trong bình lúc này khoảng 41 lít. Khi đó các bạn đã cố làm sẽ bị E. Tiếp theo, cột Eco. Cột này báo hiệu cho máy chúng ta làm việc ở chế độ thải ra nhiều chất oxit, là chất gây hiệu ứng nhà kính. Nếu các bạn làm việc ở trạng thái dải màu xanh này thì máy làm việc ở trạng thái lo tải. Trong trường hợp làm việc màu vàng thì là đầy tải. Đầy tải có sao không? Không sao. Khi làm máy làm việc ở trạng thái đầy tải, nó chỉ thải ra nhiều chất oxit, chất gây hiệu ứng nhà kính mà thôi. Chính vì thế đó biểu tượng Eco. Trên hình, biểu tượng trên cùng đó là tải, tốc độ di chuyển của xe và chế độ công suất, cũng như là thời gian và số giờ làm việc.
Tiếp theo tôi giải thích với các bạn đó là các nút chức năng của màn hình. Chúng ta có 5 nút chức năng: F1, F2, F3, F4, F5. Ở đây F3 là F về camera, ấn zoom xa, zoom gần các bạn đều có. Trong trường hợp xe của bạn tích hợp camera, trong trường hợp các bạn không có thì sẽ không có tính năng này. Tính năng tiếp theo đó là tính năng về đổi giờ. Số trên màn hình hiển thị cho các bạn là số giờ làm việc của máy được 528 giờ và đổi thời gian. Hiện tại thời gian là 5 giờ 52 phút. Tiếp theo, nút bảo trì bảo dưỡng dành cho người thợ vận hành. Ở đây chúng ta có các hạng mục bảo trì bảo dưỡng. Cột đầu tiên, cột thứ hai biểu thị cho chúng ta biết đó là số thời gian chúng ta cần phải thay thế. Cột thứ ba biểu thị chúng ta biết đó là số giờ chúng ta được phép sử dụng. Tiếp theo là gì? Ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy có màu đỏ, màu trắng và màu vàng. Màu đỏ là chúng ta đã dùng quá mất rồi, 28 giờ. Màu trắng chúng ta được phép sử dụng. Ví dụ ở đây là 419 giờ. Còn màu vàng là màu chuẩn bị cảnh báo chúng ta là còn 10 giờ nữa. Sau đây tôi xin giải thích từng hạng mục một trong danh sách bảo trì bảo dưỡng. Đầu tiên là lọc, đây là dầu động cơ. Thời gian thay thế là 500 giờ, chúng ta đã bị âm mất 28 giờ rồi. Tiếp theo đó là lọc dầu động cơ, thời gian thay thế 500 giờ. Lọc dầu nhiên liệu tinh, thời gian thay thế 1000 giờ. Lọc dầu nhiên liệu thô, thời gian thay thế 500 giờ. Dầu thủy lực, lọc dầu thủy lực, thời gian thay thế 1000 giờ. Nút thở dầu phanh, nút thông hơi nút thông hơi dầu thủy lực 500 giờ. Dầu giảm chấn 1000 giờ. Dầu chuyển động cuối 2000 giờ. Dầu quay toa thay thế 1000 giờ. Và cuối cùng dầu thủy lực chúng ta thay thế 5000 giờ. Khi chúng ta thoát ra ngoài thì chúng ta ấn F5. Tiếp tục chúng ta sang F6 là dành cho các hạng mục dành cho người vận hành để điều chỉnh, để cài đặt. Ví dụ trong trường hợp các bạn dùng búa, các bạn muốn cài đặt chế độ của búa, chúng ta ấn vào breaker và ấn F6. Khi đó nó sẽ ra có hai mục breaker và two-way attachment. Two-way attachment đó là các bạn sử dụng những loại ứng dụng khác của máy, ví dụ như quặp ngoặc. Trong trường hợp các bạn dùng búa, các bạn ấn vào breaker và các bạn ấn F6 thì chúng ta sẽ chọn lựa chế độ dùng búa. Chế độ dùng đũa ở đây chúng ta cài đặt thì chúng ta có rất nhiều chế độ. Ở đây là 24, 48. Tùy các bạn sử dụng chế độ nào thì các bạn cài đặt chế độ đó. Tức là chúng ta kiểm soát cái dòng dầu ở trong chế độ sử dụng búa. Hoặc 24, 48 các bạn có thể đặt lại. Các đặt lại bằng cách nào? Chúng ta ấn và chúng ta tăng lên hoặc là giảm đi tùy. Chúng ta xác nhận thì chúng ta ấn OK và chúng ta quay ra. Đó, các bạn phải chú ý. Tiếp theo là chế độ sử dụng tin nhắn. Như lúc trước tôi nói, ở trên màn hình chúng ta có biểu tượng tin nhắn và chúng ta xem tin nhắn bằng cách chúng ta ấn Enter và chúng ta quay ra. Tiếp nữa là chế độ về điều chỉnh màn hình. Chúng ta muốn điều chỉnh ánh sáng tối thì chúng ta ấn F6 và chúng ta điều chỉnh và chúng ta lại quay ra. Tương tự như vậy, về đồng hồ chúng ta muốn điều chỉnh thì chúng ta ấn vào đây và chúng ta điều chỉnh không và chúng ta lại quay ra. Tiếp theo là ngôn ngữ, chúng ta muốn điều chỉnh chúng ta ấn vào đây và không chúng ta quay ra. Tiếp theo là chế độ làm việc. Ở đây có chế độ E, chúng ta có 4 chế độ E, từ E0 đến E3, phụ thuộc vào vật liệu các bạn làm việc nặng hay nhẹ. Trong trường hợp các bạn làm việc nhẹ thì nhẹ các bạn ấn F, nhẹ nhất thì các bạn ấn F3, tức là máy làm việc yếu nhất. Trong trường hợp các bạn ấn xác nhận OK thì các bạn quay ra. Như vậy tôi đã giới thiệu các bạn toàn bộ các nút chức năng ở trên màn hình. Sau đây tôi xin giới thiệu các bạn các nút sử dụng. Đầu tiên, nút sử dụng thứ nhất đó là nút về con rùa. Khi các bạn ấn cái nút này lên thì máy sẽ làm việc chế độ con rùa, tức là khi các bạn không làm việc nữa, các bạn đợi chờ các tay trang không hoạt động thì từ 3-5 giây sau máy sẽ tự động chuyển về chế độ làm việc con rùa. Lúc này tốc độ động cơ quay khoảng từ 800 đến 900 vòng một phút và ổn định ở mức đó. Khi các bạn ấn cái nút này thì
máy sẽ làm việc hiệu quả, tiết kiệm nhiên liệu hơn. Khi các bạn tắt nút này đi thì máy sẽ làm việc ở chế độ bình thường, tức là chúng không kiểm soát về tốc độ quay của vòng tua nữa. Lúc này vòng tua sẽ tự động quay nhanh hoặc quay chậm. Các bạn sẽ cảm giác nghe thấy máy tự lúc rất ổn định và lúc lại rồ lên. Nút tiếp theo là nút chế độ công suất. Ở đây chúng ta có 5 chế độ công suất: chế độ P, E và Lip, tức là chế độ lâng, chế độ búa và chế độ attachment. Các bạn sẽ chọn lựa tùy theo chế độ nào các bạn chọn. Ví dụ các bạn chọn chế độ P thì các bạn ấn F6 thì trên màn hình sẽ xuất hiện chữ P cho các bạn. Nếu các bạn chọn lựa chế độ E, các bạn ấn E và các bạn như vậy để trên màn hình cũng xuất hiện E. Nút tiếp theo đó là nút về tốc độ di chuyển. Tốc độ di chuyển có 3 tốc độ: tốc độ trung bình, tốc độ thấp, tốc độ cao. Ở trên màn hình chữ MI là tốc độ trung bình, chữ 2 là tốc độ cao và chữ NO là tốc độ thấp. Tiếp theo là nút số 4 là nút chuông, còi cảnh báo, tắt còi cảnh báo. Khi có lỗi hoặc hệ thống báo động xuất hiện thì còi cảnh báo kêu, và khi đó chúng ta ấn nút F4 thì nó sẽ tắt đi. Trong trường hợp F4 rồi mà vẫn kêu thì chứng tỏ có lỗi thứ hai xuất hiện và chúng ta tiếp tục ấn F4 và nó cũng lại tắt đi. Như vậy, nút này là nút hủy còi. Tiếp theo, nút gạt mưa. Khi chúng ta muốn gạt mưa chúng ta ấn F5. F6 cũng như vậy, nút rửa kính. Khi chúng ta muốn rửa chúng ta ấn F6. Còn phía dưới này là nút tích hợp cho hệ thống điều hòa. Trong một số xe thì nó tách hệ thống điều hòa này riêng, còn ở màn hình này thì nó tích hợp ở trên màn hình. Đây là nút on off, đây là nút on, nút lạnh AC, và nút là gió tự động. Cái đây là nút tăng giảm nhiệt độ, và đây nút tăng giảm gió và hướng gió. Như vậy tôi đã hướng dẫn với các bạn đầy đủ về cách sử dụng màn hình của máy PC298 cũng như là đời màn hình màu của Komatsu dành cho người thợ vận hành. Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn cách sử dụng màn hình dành cho người thợ kỹ thuật và sợ sửa chữa. Trước khi sang mục đó, các bạn đừng quên like và share cho tất cả các mọi người để sử dụng máy Komatsu, để biết và hiểu về màn hình của Komatsu được tốt hơn. Để biết thêm về cách sử dụng màn hình cũng như là sửa chữa máy, bảo trì, bảo dưỡng các chế độ vận hành của máy Komatsu, mời các bạn hãy xem kênh Komatsu Việt Nam Lơi hoặc Lợi Komatsu Việt Nam. Xin chân thành cảm ơn. Nếu các bạn có thắc mắc gì thì các bạn cứ comment ở bên dưới hoặc gửi về địa chỉ mail lợi.komatsuvietnam@gmail.com. Xin chân thành cảm ơn.